Rất nhiều trader mơ ước một điều, vào lệnh ngay tại đỉnh hoặc là đáy với stop loss ngắn và lợi nhuận lớn. Nhưng thực tế thì sao? Càng cố bắt đỉnh, đáy, càng dễ cháy tài khoản. Tuy nhiên trong thế giới của Harmonic Pattern, có một mô hình được sinh ra chỉ để làm điều đó. Và nếu dùng đúng cách, nó cho phép trader đón đầu cú đảo chiều tại vùng giá mở rộng, nơi mà phần lớn trader khác vẫn đang bám đuổi theo xu hướng. Mô hình đó chính là Butterfly, mô hình cánh bướm. Trong video này, tôi sẽ giúp bạn hiểu đúng bản chất mô hình Butterfly, cách vẽ chuẩn theo Fibonacci, cách tranh bẫy Butterfly giả và quan trọng nhất, cách giao dịch để có thể an toàn hơn. Cùng bắt đầu nhé. Để có thể tự học Forex một cách bài bản, các bạn hãy bấm vào nút đăng ký ở phía dưới video này. Team đã tổng hợp kiến thức về Forex theo từng danh sách phát. Khi click vào tên kênh, các bạn có thể tìm đến phần danh sách phát quan trọng này. Bên cạnh đó, bạn có thể truy cập vào website của kênh Tự học Forex. Chúng tôi đã để trong phần mô tả của mỗi video. Bạn có thể truy cập trực tiếp vào website để cập nhật những thông tin mới nhất và chính xác nhất về thị trường này. Đầu tiên cùng tìm hiểu Butterfly là gì. Butterfly hay mô hình cánh bướm là một mô hình harmonic đảo chiều, được xây dựng dựa hoàn toàn trên tỷ lệ Fibonacci chính xác chứ không phải là vẽ theo cảm tính. Điểm đặc biệt nhất của mô hình Butterfly đó là điểm D trong cái mô hình này, nó nằm ngoài đỉnh hoặc là đáy cũ, tức là giá phải phá vỡ cấu trúc trước rồi nó mới đảo chiều. Điểm khác biệt của mô hình này so với các cái chỉ số dao động khác đó là nó sử dụng các cái tỷ lệ Fibonacci để dự đoán các cái bước ngoặt cũng như đưa ra các tín hiệu đảo chiều tăng giá và giảm giá qua từng mẫu hình khác nhau. Mô hình cánh bướm là một trong những mô hình harmonic điển hình. Về mô hình harmonic ấy thì cái mô hình đầu tiên được nghiên cứu vào năm 1932 bởi Gartley. Mô hình được xuất hiện trong cuốn sách Profits in the Stock Market vào 3 năm sau. Trong tác phẩm được xuất bản, ông có nêu lên 5 điểm trong mô hình cơ bản, trong đó mô hình chưa bao gồm các tỷ lệ trong chỉ báo Fibonacci. Mô hình cánh bướm là một mô hình đảo chiều thường được tìm thấy khi kết thúc một xu hướng di chuyển, được giới thiệu bởi Brian Gilmore và nó được tạo thành bởi 5 điểm đó là X, A, B, C, D. Về mô hình này thì nó cũng sẽ chia ra làm mô hình cánh bướm tăng và mô hình cánh bướm giảm. Với mô hình cánh bướm tăng ấy thì ban đầu giá tăng từ X lên A. Từ A giá giảm về B tại Fibonacci retracement 78,6% của đoạn XA. Tiếp đó B tăng lên C tại Fibonacci retracement 38,2 cho đến 88,6% của đoạn AB. Cuối cùng C điều chỉnh giảm về D tại Fibonacci extension 161,8 cho đến 261,8 của AB. Điểm D là mức Fibonacci retracement 127,2 đến 161,8 của đoạn XA. Đồng thời, tại D, nhà đầu tư có thể đặt lệnh mua, vì khi đó khả năng cao giá sẽ đảo chiều tăng theo mô hình harmonic này. Với mô hình cánh bướm giảm ấy, thì giá giảm từ X xuống A. Tiếp đó, từ A tăng đến B tại Fibonacci retracement 78,6% của đoạn XA. Tại điểm B, giá lại điều chỉnh giảm xuống C, tại Fibonacci retracement 38,2 đến 88,6%. Cuối cùng thì từ C tăng lên D tại Fibonacci extension 161,8 đến 261,8% của đoạn AB. Điểm D nó cũng là mức Fibonacci retracement 127,2% đến 161,8%. Và tại đây thì nhà đầu tư có thể đặt lệnh bán, vì theo cái mô hình này thì khả năng cao giá nó sẽ đảo chiều giảm. Cái mô hình Butterfly này nó là một cái mô hình rất là lợi hại. Tuy nhiên nó cũng cực kỳ nguy hiểm nếu như mà bạn vào lệnh ngay khi giá chạm đến 127% hoặc 161,8%, không chờ xác nhận, hoặc là bạn dùng stop loss quá rộng. Rất nhiều trader thua lỗ không phải vì mô hình sai mà vì họ muốn đoán đỉnh, đáy thay vì xác nhận hành vi giá. Một chiến lược giao dịch với Butterfly an toàn đó là bạn cần ít nhất một tín hiệu xác nhận tại vùng PRZ. PRZ là viết tắt của Potential Reversal Zone, tức là vùng đảo chiều tiềm năng. Nó chính là cái khu vực D này đấy ạ. Lưu ý là cái vị trí D này thì nó là cả một cái vùng nhé, chứ không phải là một cái mức giá cụ thể đâu ạ. Cái tín hiệu xác nhận ở đây nó có thể là nến đảo chiều mạnh như là pin bar, engulfing, hoặc là nó phá cấu trúc nhỏ. Quan sát trên các chỉ báo như là RSI, MACD thì nó có các sự phân kỳ. Ở khi có tín hiệu xác nhận rồi thì bạn sẽ tiến hành đặt lệnh. Và khi đặt lệnh như thế thì vị trí các bạn đặt stop loss sẽ là ngay sau đỉnh hoặc là đáy D và cách cái mức giá cuối cùng của đỉnh, đáy đó một cái khoảng nhỏ để phòng split nó giãn. Vị trí take profit ấy, ví dụ ở đây, khi mà các bạn thực hiện một cái lệnh bán tại vị trí D như thế này thì điểm take profit đầu tiên sẽ là cái vị trí C này ạ. Và điểm take profit thứ hai là vị trí A. Tiếp theo, take profit thứ ba thì các bạn sẽ để trailing theo cấu trúc. Nghĩa là lúc này các bạn sẽ không đặt take profit tại một mức giá cụ thể, các bạn sẽ dịch stop loss đi theo thôi. Khi mà giá nó càng chạy xuống thì các bạn sẽ dịch stop loss đi theo đến một cái ngưỡng giá nhất định nào đó. Chẳng hạn các bạn có thể đặt stop loss trên cái vị trí C này một chút khi mà giá nó xuống dưới cái vị trí A. Mô hình Butterfly này nó hoạt động mạnh nhất khi mà bạn biết kết hợp nó với Smart Money. Và cụ thể ở đây đó là cái điểm D nó trùng với Liquidity Sweep.
Liquidity sweep hay là quét thanh khoản, nó là cái hiện tượng giá di chuyển mạnh qua các cái vùng hỗ trợ kháng cự quan trọng để khớp lệnh dừng lỗ và lệnh chờ của nhà đầu tư nhỏ lẻ. Đây là chiến lược của các cái dòng tiền lớn smart money nhằm tạo thanh khoản. Thứ hai đó là cái vùng đảo chiều tiềm năng D này nó trùng với premium discount zone. Và thứ nữa đó là nó xuất hiện sau pha FOMO mạnh. Premium hoặc là discount zone ấy, nó là cái vùng dùng để xác định cái vùng giá cao thấp dựa trên mức cân bằng 50% của một phạm vi giá. Premium zone là vùng giá cao. Đây là cái vùng mà giá nó đã vượt quá cái mức cân bằng. Khi này thì các bạn sẽ ưu tiên để tìm lệnh bán vì giá đã quá đắt. Vùng discount zone tức là vùng giá thấp. Lúc này thì bạn sẽ ưu tiên tìm kiếm những cái lệnh mua vì giá đã rẻ rồi. Mô hình Butterfly này nó là một cái mô hình rất là hay, giúp cho chúng ta có thể phân tích và tìm ra được những cái vùng đảo chiều tốt. Và từ đó thì sẽ tối ưu được chiến lược giao dịch. Tuy nhiên, nó không dành cho những người nóng vội. Nếu bạn hiểu đúng bản chất của nó thì đây là một trong số ít những cái mô hình cho phép bạn giao dịch tại những cái vùng giá mà đông đảo các trader không dám vào. Và trên đây cũng là toàn bộ những cái thông tin về mô hình Butterfly này mà tôi muốn gửi đến các bạn. Nếu bạn thấy video này hữu ích thì hãy cho video một like, subscribe kênh để có thể cập nhật những thông tin mới nhất khi mà kênh phát hành. Comment bên dưới video là Butterfly để tôi làm tiếp video so sánh Butterfly, Graph, Deep Graph và cách chọn mô hình phù hợp cho từng giai đoạn thị trường. Đây nó là những cái dạng điển hình của mô hình Harmonic, một cái mô hình được dùng rất là phổ biến trong lĩnh vực Forex này đấy ạ. Xin chào các bạn, hẹn gặp lại các bạn trong những video tiếp theo.